Xin chào các em. Thì hôm nay chúng ta đi qua ôn tập phần thứ nhất, đó là cấu tạo nguyên tử, và chúng ta ôn về viết ký hiệu nguyên tố hóa học và tính toán một số nguyên tử khối trung bình hay là cái đồng vị. Chúng ta đi qua ví dụ thứ nhất. Silicon là nguyên tố sử dụng để chế tạo vật liệu bán dẫn, có vai trò quan trọng trong sản xuất công nghiệp. Trong tự nhiên, nguyên tố này có 3 đồng vị với số khối lần lượt là 28, 29, 30. Viết ký hiệu nguyên tử cho mỗi đồng vị của silicon. Viết nguyên tố silicon có số hiệu nguyên tử. Số hiệu nguyên tử là 14. Như vậy chúng ta hết sức lưu ý. Số khối ở đây đề bài đã cho là 28, 29, 30 rồi. Thì các em biết là các đồng vị nó cùng số proton, cho nên nó chính là số hiệu nguyên tử luôn. Gọi là cái B là số proton. Như vậy B bằng bằng Z. Như vậy số hiệu nguyên tử ở đây của ba nguyên tử của nguyên tố hóa học silicon này nó có cùng số hiệu nguyên tử là 14. Như vậy chúng ta tính ra, chúng ta ghi lại chỗ này, đáng lẽ các em tính ra số neutron và đề bài không yêu cầu thì chúng ta khỏi cần. Như vậy là viết ký hiệu của silicon 28, 14 thì chúng ta viết số khối ở trên, số sách chúng ta để bên dưới. Này cũng vậy. Đây là 29 là số khối và Z là 14. 30 là
số khối, như vậy chết em cũng là 14. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ 2, viết ký hiệu nguyên tử của nguyên tố sau. X có 6 proton và 8 neutron. Y có số khối là 27 và 14 neutron. M có số khối là 39. Số neutron là bằng 1,053 lần số proton. T có số khối là 35. Số hạt mang điện trong hạt nhân kém hơn số hạt không mang điện là 1 hạt. Như vậy các em sẽ có cái câu A thế này. Chúng ta viết ở đây số proton là 6 và số neutron là 8. Như vậy cái A, cái số khối này là chúng ta có số proton cộng số neutron, lúc này là 14. Tương tự cho trường hợp thứ hai, số khối trường hợp thứ hai là 27 và số neutron là 14. Như vậy 27 trừ 14 thì chúng ta ra số hiệu nguyên tử là 13. Như vậy ký hiệu hóa học của nguyên tố X ở đây là 146. Gọi là số khối 14, Z là 6. Bên này thì Z là 13 là số hiệu nguyên tử, số khối là 27. Trường hợp câu C, M là số khối là 39. Như vậy các em có B cộng N bằng 39. Và số neutron là N bằng 1,053 số proton. Như vậy chúng ta giải cái hệ ra, các em được là số proton là 19, số neutron là 20. Như vậy ký hiệu của nguyên tố hóa học M là 1939. Rồi tương tự cho T. Thì T đây các em có số khối là B cộng N là bằng 35. Và các em hết sức lưu ý là số hạt mang điện trong hạt nhân thì chỉ có số proton thôi. Còn nếu số hạt mang điện trong nguyên tử thì nó gồm có số proton và electron. Ở trên này chúng ta chỉ có các em để ý là trong hạt nhân thì chỉ có số proton thôi. Như vậy N trừ B bằng 1. Số hạt mang điện trong hạt nhân kém hơn có nghĩa là ít hơn. Số hạt không mang điện là 1 hạt. Như vậy N trừ B bằng 1. Ở đây chúng ta suy ra được là B là bằng 17, N 18. Như vậy B cộng N sẽ bằng 35. Ở đây chúng ta có ký hiệu nguyên tử là của nguyên tố T là 1735. Rồi nguyên tử khối trung bình của vanadium là 50,94. Nguyên tố V có 2 đồng vị là 50-23 chiếm 0,25%. Tính số khối của mỗi đồng vị, số khối của đồng vị còn lại. Thì các em có cái đồng vị trung bình. Như vậy cái V này có số khối là 50 rồi, nhớ chiếm là 25%, có 0,25%. Như vậy còn lại nó sẽ chiếm cái đồng vị còn lại, số khối là tôi đặt là cái A nha. Như vậy cái vanadium này là 23 và số khối là A, thì còn lại các em lấy 100, các em trừ ra được 99,75. Như vậy chúng ta áp dụng công thức nguyên tử khối trung bình thì nó sẽ bằng phần trăm đồng vị thứ nhất nhân cho số khối của đồng vị thứ nhất cộng cho phần trăm đồng vị thứ hai là 99,75 nhân cho số khối của đồng vị thứ hai chia cho 100. Thì các em xếp son cái này chúng ta thành được là A gần bằng là 50,94. Rồi chúng ta đi qua phần ví dụ thứ tư, đó là argon tách ra từ không khí là hỗn hợp 3 đồng vị. Argon 40 chiếm 99,6%, argon 38 chiếm 0,063%, argon 36 chiếm 0,337%. Tính nguyên tử khối trung bình của nguyên tố argon. Tính thể tích của 10 gam argon ở điều kiện tiêu chuẩn
Viết 1 mol ở điều kiện tiêu chuẩn là 24,79 lít, đo ở 25 độ C, áp suất là 13. Ở đây chúng ta lưu ý là bây giờ hồi xưa điều kiện tiêu chuẩn á, thì người ta đo 0 độ C, thì lúc đó cái thể tích ở điều kiện tiêu chuẩn á, là 0 độ C mol atam á, đó là 22,4. Thì bây giờ chúng ta đo ở nhiệt độ phòng, đó là 25 độ C, thì nó sẽ là 24,79. Đó. Như vậy các em tính cái nguyên tử khối trung bình như sau. Nguyên tử khối trung bình chúng ta lấy phần trăm đồng vị thứ nhất nhân số khối thứ nhất, phần trăm đồng vị thứ hai nhân số khối thứ hai, phần trăm đồng vị thứ ba nhân số khối của đồng vị thứ ba. Thì chúng ta chia là 100. Thì lúc này các em tính ra nó xấp xỉ là 40. Nhớ này không có đơn vị nha. Rồi thể tích 10 gam má gành thì các em lấy 10 các em chia cần bằng 40 này, đó đã chẳng. Thì chúng ta nhân cho 22,4 của trường hợp chương trình cũ. Chương trình mới là áp suất là 13 ở 25 độ C là 24,79. Ở đây chúng ta giải ra được cái thể tích của khí là 6,1975 lít. Chúng ta đi qua ví dụ thứ 5, đó là trong tự nhiên magnesium có 3 đồng vị là 24, 25 và 26. Phương pháp mẫu khối xác nhận đồng vị 26 chiếm phần trăm số nguyên tử là 11%. Biết rằng nguyên tử khối trung bình là 24,32. Tính phần trăm nguyên tử của đồng vị 24, 25. Đó, như vậy em thấy cái đề bài người ta cho dữ liệu thứ nhất là phần trăm của đồng vị thứ nhất, thứ hai là nguyên tử khối trung bình, nhưng mà các em thấy là đây là tới có 2 ẩn, cho nên chúng ta giải cái hệ ra. Như vậy theo đề bài nguyên tử khối trung bình là số khối của đồng vị thứ nhất nhân cho phần trăm đồng vị thứ nhất, thì gọi đây, gọi x là phần trăm đồng vị thứ nhất, y là phần trăm đồng vị thứ hai, thì các em có là 24x là phần trăm của đồng vị nhân số khối thứ nhất, số khối thứ hai nhân cho phần trăm đồng vị thứ hai, cộng cho số khối thứ ba là 26 nhân phần trăm đồng vị đề bài cho là 11%, chia cho 100, thì chỗ này nó bằng 24,32. Ngoài ra các em còn gọi x cộng y cộng cho 11% này bằng 100 nữa, thì đây các em giải ra được là x là bằng 79% và y là bằng 10%. Còn nếu em muốn tính cho nó tròn chỗ này cho nó dễ hiểu thì các em gọi đây chỉ là 1 thôi. Thì lúc này các em thấy là x y ở đây là 11%. Chỗ này chia cho 1. Đó, 11%. Chỗ này chia cho 1. Chỗ này là x cộng y cộng 11 là 0,11 11% bằng 1. Thì chúng ta giải ra được chỗ này là 0,79, 0,1, rồi ra 79%, 10%. Chúng ta muốn đặt thế nào thì đặt cho nó dễ hiểu. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ 6 là một nguyên tố R có 2 đồng vị tỷ lệ là 27-23. Hạt nhân nguyên tử R là có 35 hạt proton. Đồng vị thứ nhất có 44 hạt neutron, đồng vị thứ hai có nhiều hơn đồng vị thứ nhất là 2 hạt. Như vậy nguyên tử khối trung bình của nguyên tố R là. Rồi đề bài này chúng ta có nhiều cách giải, tôi chỉ hướng dẫn cho em cách giải lập tỷ lệ đây. Ví dụ ở đây chúng ta có tỷ lệ số nguyên tử là 27-23, có nghĩa là tỷ lệ số nguyên tử chính là phần trăm của mỗi nguyên tử đấy. Như vậy chúng ta gọi x chia x là bằng phần trăm đồng vị thứ nhất chia phần trăm đồng vị thứ hai, thì tôi xen cái x ở đây, tôi nhân này cho x, đây là 23x 27x. Từ đây đề bài mình có là 23x là phần trăm đồng vị thứ nhất cộng cho 27x cộng 23x là phần trăm đồng vị thứ hai để bằng 100. Thì đây em giải lý là 2. Từ đây chúng ta nhân lại x, chỗ này nó ra 54%. Y lúc này là 2
13 nhân 2 là 46%. Rồi theo đề bài nữa, đề bài yêu cầu là gì đây? Nguyên tử R có 35 hạt proton. Đồng vị thứ nhất có 44 hạt neutron. Như vậy số khối của đồng vị thứ nhất là đây, 44 cộng 35 79. Đồng vị thứ hai có số khối nhiều hơn thứ nhất, là các em lấy đồng vị thứ hai, các em lấy 79 mới giờ tính nè, các em cộng cho 2 ra 81. Từ đây chúng ta tính phần trăm VR ra là 79 nhân cho 54% là 0,54. 81 nhân cho 46% là 0,46. Chúng ta chia cho 1, hoặc đây chúng ta chia cho 100. Vậy là được là 79,92. Thì thực tế đây chính là cái nguyên tử của nguyên tố bromide, xin lỗi. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ 7 mà học sinh rất là hay hỏi. Đó là nguyên tử của nguyên tố bromide có hai đồng vị, đó là 79 và 81. Nguyên tử có khối trung bình là 79,92. Tìm số nguyên tử Br79, trong đó là có 49,96 gram canxi. CaBr2 viết rằng số Avogadro có giá trị là 6,023 nhân 1023. Thì bài này chúng ta lưu ý, nếu đề bài cho thế này thì chúng ta tính chỉ có số nguyên tử có 79 thôi. Cho nên các em tính phần trăm mỗi đồng vị ra. Ở đây thì gọi đồng vị thứ nhất phần trăm của nó là x, thì đây là 79x. Đồng vị thứ hai chúng ta đặt lại y là 81y, anh chia cho 100 thì chỗ này ra 79,92. X cộng y nó sẽ bằng 100%. Từ đây chúng ta giải ra là x bằng 54%, y bằng 46%. Đó. Rồi, chúng ta tính luôn số mol của CaBr2 là 49,96. Thì cái canxi này chúng ta lấy luôn tròn là 40 phân tử khối. Còn brom này chúng ta tính giá trị brom trung bình là 79,92 nhân cho 2. 49,96 chia cho tổng cái này thì nó ra được 0,25 mol chẵn. Tại đây số mol brom thì các em lưu ý là một phân tử CaBr2 thì nó cho ra là 2Br của 79. Từ đây chúng ta suy ra, chúng ta số mol của Br79 các em phải nhân cho 2. Và trong cái hỗn hợp brom này thì nó chỉ có chiếm 79, chỉ chiếm 54% thôi. Cho nên chúng ta nhân cho 0,54 nữa nha. Nhắc lại nha, các em lưu ý là Br2 thì chúng ta được là 2Br. Như vậy đây 0,25, chúng ta nhân cho 2 là ra số mol của Br. Tổng số mol của Br79 và 81 là 0,5. Mà đề bài yêu cầu chúng ta thấy nè, ở đây có Br79 chiếm có 54% thôi. Như vậy chúng ta suy ra, chúng ta lấy 54% là 0,54, em nhân cho 0,5. Vậy nó ra được số mol của Br79. Thì còn lại chính là số mol của Br5 mới. Br81. Rồi, các em học những bài trước rồi. 1 mol thì chúng ta có là 6. Trong 1 mol thì có 6,023 mol 23 hạt. Như vậy chúng ta tâm suất qua. Như vậy 0,27 mol thì chúng ta chỉ cần lấy 0,27 chúng ta nhân cho 6,023 thì chúng ta nhân 1,23 thì chúng ta ra được số nguyên tử, đó là 1,62621 nguyên tử.
Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ 8, đó là đề tuyển sinh khối B năm 2011. Trong tự nhiên chlorine có 2 đồng vị bền là clo 37 chiếm 24,23% tổng số nguyên tử, còn lại là chlorine 35%. Theo khối lượng của chlorine 37 trong HClO4 là như vậy chúng ta có phần trăm đồng vị của 35 thì các em lấy 100%, chúng ta trừ cái 24,23% này ra thì nó ra được là 75,77% đồng vị chlorine 35 chiếm ở trong cái hỗn hợp hai đồng vị này. Rồi như vậy chúng ta tính khối lượng nguyên tử trung bình của chlorine ra. Các em lấy 35 chúng ta nhân cho 75,77 cộng với 37 nhân cho 24,23 chia cho 100 thì trong này ra được là 35,4846. Rồi giống như bên trên chúng ta tính số mol hay khối lượng của đồng vị 37 ra, chúng ta chia tổng khối lượng của HClO4 này. Thì các em có số đồng vị của chlorine 37 24 là 24,23% thôi. Cho nên các em lấy số khối chúng ta nhân cho 24 và 23, đây chính là khối lượng của đồng vị 37 nằm trong cái hỗn hợp hai đồng vị này. Đây chính là khối lượng thực tế của đồng vị 37. Chúng ta chia tổng khối lượng của HClO4. Hydrogen chỗ này chúng ta lấy là 1, chlorine lúc này là 35 giá trị trung bình 35,4846. Oxygen thì các em lấy 16, chúng ta nhân cho 4 là ra O4 thì chúng ta tính ra được là 8,92%. Từ đây chúng ta mới suy ra được là cái đáp án là C.